Go, go, go! Nope. Chín rồi bạn ơi. Để bắt lấy xem nào. Ai da! Còn xanh lắm anh chị ạ. Chín rồi, đổ rồi. Này. Vàng lắm rồi. Cứng lắm rồi. Đi săn chỗ kia xem nào. Nope. Chín hết rồi, không phải xem nữa đâu. Xem tí. Ui. Châu đi sao nhỉ? Dụng hết rồi. Đây. Châu đi rồi, châu phá lúa rồi. Bắt rồi. Châu ăn à? Châu ăn lúa hết rồi. Đi về lấy máy ra gặt đi. Hả? Về lấy máy ra gặt đi. Không để mai là châu ăn đấy. Gặt thì gặt. Đi nhỉ. Anh chỉ lái máy gắn nhá. Thế ai hứng thóc? Bác giới hứng thóc đi. Không, bác giới không hứng đâu. Thế bác giới lái máy cày đi. Bác giới lái rồi. Ok. Ui, đâu có ai à? Bác đâu có ai? Nani? Ai ôi mà. Đâu có ai? Chạy sang đây. Quay hứng thóc nhanh. Nope. Oh no! Đúng rồi. Đây. Ôi da ba! Đâu có ai? Oh hell no. Ui à! Dạo đây! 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 Đi đóng thóc nha! Đây! Thôi! Mình ơi! Lái! Anh gì? Đi máy cày kia! Anh lái máy cày này đi chở thóc nha! Thế này lái máy cày nha! Đi, lái đi! Ngồi đi! Ngồi xuống! Lên xe! Lên! Con này anh chỉ biết lái chưa? Anh lái con này suốt rồi. Con giới mày lái một lần đi. Cho con giới lái thử nhá. Đi. Ê! Ôi, nổ máy đi. Hay là con giới đuổi nó nhỉ? Đuổi nó đi cho con lớn lái. Nó cũng được mà. À, đây. Anh chỉ xem yêu quái nha, tí yêu quái chạy mất đấy. Không chạy được đâu. Này. Ấn cái này đây, cho nó nổ máy xong rồi đi. Bắt đầu đi nhá. Đây. Chỗ này à? Đúng rồi. Đi. Ôi. Đâu đây? Ai ôi mà. Go! Ai da! Quá tuyệt vời! Ai ôi mà.
You're the last one. Complete the mission. Kaboom. Kobe. Frag out! Isaac! Ok. Quá tuyệt vời. Go, go, go! Ấy à. Ấy à, dạ, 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 dạ. Rồi, ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Denied. Come on, let's here! Great.